hari bahasa Vietnam ngày tiếng Việt Senin thứ hai Selasa thứ ba Rabu thứ tư Kamis thứ năm, Jum thứ sáu, thứ thứ bảy, thứ bảy, nhật. chủ nhật Hari ini hôm nay Kemarin hôm qua bê giờ ngày mai jangan lupa subscribe channel kami đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi